Hello, hai kênh Cali Sài Gòn và Thương Nhớ Sài Gòn xin kính chào tất cả quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Cali Sài Gòn và Thương Nhớ Sài Gòn. Xin chúc tất cả quý vị một ngày thật vui vẻ, bình an, hạnh phúc bên gia đình. Còn các bạn bên Việt Nam thì xin chúc cho các bạn bình an an, luôn giữ gìn sức khỏe và tuân theo lệnh chỉ thị 15-16 của Chính phủ cũng như là Bộ Y tế để chúng ta thực hiện một cách nghiêm chỉnh và mong rằng dịch bệnh sẽ được ngăn ngừa và chúng ta trở về một cuộc sống đời thường như lúc trước các bạn ha. Nhớ lắm những tiếng xe ồn ào, những tiếng hàng rong, bánh mì đây, xôi bắp đây, mì gõ này kia nọ. Nhớ thật là nhớ cái những cái tiếng ồn ào của ngày xưa. Mặc dầu lâu lâu mới về Sài Gòn một lần, 2-3 năm về một lần, nhưng mà những hình ảnh thân thương, những cánh hàng rong không bao giờ phai nhạt trong lòng của người tha hương. Vâng, hôm nay thì Cali Sài Gòn muốn gửi đến các bạn những bài thơ theo năm tháng tha hương. Những lúc mà rảnh rỗi hay những lúc mà có một chút xíu gì buồn vu vơ mà không nói nên thành lời thì mình hay làm thơ hoặc nghe được những câu chuyện đời thường từ các bạn của mình, từ những người có tâm tư thì tự nhiên mình lại có một chút xíu cảm xúc. Rồi bắt đầu những con chữ nó chạy trong đầu óc và mình dệt thành thơ. Cô không hiểu sao nữa, nhiều khi có những cái câu chuyện mà rất là đời thường mà người ta gọi là based on true story. Có nghĩa là những câu chuyện rất thật ngoài đời và bắt đầu để mình cảm hứng và mình làm theo cái tâm trạng đó. Vâng, bây giờ cái bài đầu tiên thì Cali Sài Gòn xin các bạn cùng với mình chia sẻ một bài thơ với cái tựa đề là Vợ cũ, vợ mới. Trong hiện thực, nếu mà hai người ở với nhau không còn cái tình nữa nhưng vẫn còn cái nghĩa, và có những cuộc tình chia tay ồn ào nhưng cũng có những người chia tay rất là êm đẹp và họ xử sự với nhau như là một người bạn rất thân, thân hơn là người bạn bình thường nhưng không thể nào giống như lúc trước được nữa. Có đôi lúc họ nói chuyện với nhau nhưng rồi vì cái sợi dây ràng buộc đó là những đứa con mà họ cảm thấy chơi vơi trong cái giây phút nào đó, nhưng họ lại cảm thấy luyến tiếc về cái thời gian quá khứ mà một chút xíu nông nổi của hai người đã đi đến đổ vỡ. Vâng, xin các bạn cùng với lại Cali Sài Gòn và kênh Thương Nhớ Sài Gòn chia sẻ bài thơ Vợ Cũ, Vợ Mới. Thôi anh Hải, đi về chiều kẻo muộn, về đi anh, kẻo vợ mới hờn ghen. Em vợ cũ không dám chuốc ưu phiền, đã như vậy, thôi anh đừng vướng bận. Em và con chỉ âm thầm đón nhận những ân cần từ máu mủ người cha. Lời yêu thương lẫn tiếng nói thiết tha, hãy trân trọng dành cho người vợ mới. Về đi anh, kẻo người ta chờ đợi, phận má hồng em hiểu chuyện này hơn. Nào đâu ai muốn chia sẻ sớm hôm những thiết tha từ cái nhìn âu yếm. Anh hãy để em sống trong hoài niệm trên con đường xào xạc lá vàng rơi. Chiều từng chiều sánh bước ta có đôi, thương dĩ vãng đã bao mùa mưa đổ. Về đi anh, đừng làm ai thêm khổ, đã một lần em hiểu chuyện nhiều hơn. Những đêm khuya ôm gối chiếc lạnh lòng, nghe tiếng khóc con thạch sùng nức nở. Về đi anh, đừng làm em bỡ ngỡ, chỉ lần này đừng để già bâng quâng. Tay buông tay chứ cố níu ngại ngần, bên vợ mới lại nhớ người vợ cũ. Cái này không trách được người chồng không các bạn ha. Đôi khi trở về nhà thăm con cái của mình, ngồi nói chuyện với lại người vợ cũ thì nếu mà trong ánh mắt có một chút xíu tiếc tha
hoặc là chỉ cần nhắc về một chút xíu dĩ vãng thôi là hình ảnh cũ lại kéo về trong hiện thực. Và dĩ nhiên họ phải nhớ với nhau những giây phút hạnh phúc ân cần trao cho nhau, những cái ánh mắt nhìn, những nụ hôn, những cái nỗi buồn mà trong cuộc sống. Nhưng trong câu chuyện này thì các bạn nghĩ người vợ này như thế nào? Mình thấy người vợ này rất biết cho người chồng và biết cho người vợ mới của người chồng nữa, cũng như là bốn câu cuối mà chị ta nói rằng: về đi anh, đừng làm em bỡ ngỡ, chỉ lần này đừng để già bâng quâng, tay buông tay chớ cố miếu ngại ngần, bên vợ mới lại nhớ người vợ cũ. Vâng, thì cô ta, theo mình thấy thì các bạn nghĩ như thế nào? Comment cho mình biết nhé. Theo mình thấy thì cô này vẫn còn cái tình cảm đối với người chồng thật nhiều. Nhưng mà chuyện đã lỡ như thế rồi thì không còn thể nào mà trở lại như lúc trước được nữa. Cổ cũng rất là cao thượng với những câu nói như là: về đi anh, đừng làm ai thêm khổ, đã một lần em hiểu chuyện nhiều hơn. Những đêm khuya ôm gối chiếc lạnh lòng, nghe tiếng khóc con thật sùng nức nở. Vâng, nếu mà đêm khuya mà nghe tiếng tạch lưỡi của con thằng lằn, rồi ôm gối chiếc lạnh lòng mà nhớ cái bàn tay của người chồng của mình, thì còn cái gì mà nó buồn hơn nữa, phải không các bạn? Vâng, đó là bài thơ Vợ cũ, vợ mới xin được chia sẻ cùng các bạn. Và bây giờ mình sẽ cùng chia sẻ với nhau một bài thơ, và bài thơ Lục Bát, và có tựa đề là Vần Lục Bát Buồn. Em đi bỏ mặc con đường, tôi nghe tiếng lá trong lòng vẫn vương. Tội gì em lại xoay lưng, tóc bay hờ hững nửa chừng như quên. Mưa ngày còn kéo qua đêm, em đi bỏ mặc người tên bụi trần. Xé lòng chút gió mênh mang, về đâu một cõi lỡ làng là đây. Em đi bướm phấn hương bay, ngọn đèn hiu hắt mắt cay lề đường. Thiêu thân ngọn nến cháy lòng, buồn rơi mấy độ, buồn rưng rưng buồn. Em đi bỏ mặc yêu thương, thơ tôi lặng lẽ giữa dòng thời gian. Đã yêu ai cũng một lần, trăm năm cơn mộng cũng ngần ấy thôi. Tôi về rào rạt mưa rơi, nhìn con bóng nước đem trôi chạnh lòng. Bỗng nghiêng ai kẻ khốn cùng, nửa đêm ngoài phố tìm không đường về. Wow, cái câu này làm cho mình thấy nó chạnh lòng ghê các bạn ha. Nửa đêm ngoài phố tìm không đường về. Đây là cái thời mà chưa có Covid-19 đó. Vâng, chứ bây giờ mà Covid-19 rồi ra phố giữa đêm thì coi chừng bị công an bắt à nha. Tại vì chúng ta không được đi đâu hết, phải ở nhà để ngăn ngừa dịch bệnh lây lan. Vâng, cái đó là câu chuyện nói cho đùa thôi. Cái bài thơ này thì có lẽ nói về một anh chàng đã lỡ yêu một người rồi, nhưng không dám thố lộ hay sau đó, cho nên để cô này ra đi. Cho nên các bạn nếu mà yêu thì phải thố lộ tâm tình ngay, nếu không thì sẽ hối hận. Vì những lần mà tỏ tình như thế sẽ không đến với mình được mấy lần đâu trong cuộc đời đâu. Phải can đảm, mạnh dạn và nói lên những cái gì mà trái tim mình mách bảo, chứ đừng có mà cái kiểu mà giống như mấy câu thơ như thế này: mưa ngày còn kéo qua đêm, em đi bỏ mặc người tên bụi trần. Đố các bạn người tên bụi trần thì người này tên gì? Các bạn bình luận cho mình biết nha.
Ở Sài Gòn thì mưa giật đến giật đi, nhưng cũng có những lúc mưa ngày còn kéo qua đêm. Những lúc mà chúng ta ngồi hàng ba hay ngồi trên lan can mà nhìn hạt mưa rơi, tiếng mưa rơi trong đêm, nó buồn rười rượi, tí tách tí tách tí tách. Những tiếng mưa rơi trên lá làm cho chúng ta nhớ về dĩ vãng, nhớ về quá khứ và những kỷ niệm, hoặc là nhớ một hình bóng nào đó mà chúng ta đã khắc cốt ghi tâm nhưng mà lại không dám nói ra. Ai biểu không nói ra cho nên mới xé lòng chút gió mênh mang về đâu một cội lỡ làng là đây. Đúng là vần lục bát buồn. Tại vì ngay câu đầu thì đã thấy câu thơ đã nói về người con gái ra đi. Em đi bỏ mặc con đường, tôi nghe tiếng lá trong lòng vẫn vương. Vội gì em loại xây lưng, tóc bay hờ hững nửa chừng như quên. Yêu người ta không nói, để người ta ra đi thì mới thốt nên lời. Thì như vậy người này đáng tội gì các bạn? Có phải là tại mình hay không? Cho nên cuộc tình mới không đi đến trọn vẹn. Mặc dù chưa biết mình có tình, có tỏ tình, có thành công hay không, nhưng mà phải can đảm lên, phải tự tin lên chứ không các bạn ha. Vâng, còn một bài thơ này nữa. Lúc mà khi mà làm bài thơ này thì Cali Sài Gòn không có tìm được một cái tựa đề nào hết để đặt cho bài thơ này. Cho nên cuối cùng Cali Sài Gòn đã đặt tên cho nó là bài thơ chưa được đặt tên. Xin mời các bạn cùng chia sẻ nha. À quên, bài thơ chưa đặt được tên. Người đi biết đến bao giờ, vần thơ tôi vẫn đợi chờ bóng em. Những đêm trăng sáng bên thềm, thơ tôi lại thức mà tìm dáng xưa. Mái nhà gió bạc phân thưa, bàn tay không đủ ấm vừa bàn tay. Tôi không có một ngày mai, làm sao giữ được bóng ngày qua đêm. Bài thơ tôi vẫn chờ em, vẫn tha thiết nhớ trái tim dại khờ. Tôi người nhặt thủng lá mơ, làm sao quên được ban sơ nụ cười. Bài thơ gói mộng cùng người, trừ xa thăm thầm nhạt lời mối xưa. Đường trần lá đổ lần chưa, bài thơ hiu hắt mấy mùa đóng qua. Bài thơ tôi cũng chỉ là mưa rơi phố nhỏ trong tà áo bay. Bài thơ buồn đã theo ai, tìm trong mưa phố một ngày nắng lên. Bài thơ chưa đặt được tên. Vâng, có rất nhiều người yêu thơ ở hang ngoại lắm, nhưng mà họ không có viết được thành thơ. Cho nên có những lần á, lúc trước á, thì trước mùa Covid á các bạn, thì Cali Sài Gòn cũng có một nhóm bạn thơ, rồi hay ngồi với nhau cuối tuần, vài ba cha ly bia, rồi làm thơ với nhau, nhiều khi làm 4 câu, 8 câu để đó, rồi tuần sau gặp mặt lại với nhau, rồi chúng ta thêm vào bớt ra để trở thành một bài thơ cho nó được trọn vẹn. Mặc dầu nhiều khi nó cũng không có trọn vẹn gì mấy, nhưng mà đến với nhau bằng tri kỷ, tri âm, bằng tình thơ, đó là những cái gì mà trước đó trong thời Covid mà Cali Sài Gòn thường hay chung vui với bạn bè. Và một bài thơ này nữa có tựa đề là Ngần Thương Rồi Cũng Chỉ Là. Cali Sài Gòn rất thần tượng nhà thơ Nguyễn Bính. Từ hồi nhỏ đã đọc rất nhiều bài thơ lục bát của thi sĩ Nguyễn Bính, cho nên những cái bài thơ của Nguyễn Bính làm cho mình nhớ về quê hương dễ dàng lắm. Có nhiều cái bài mà dân nó nói về quê hương, nói về hình ảnh bóng tre làng, con sông nhỏ, rồi người yêu, về người mẹ, rồi những con đường làng quê.
nó in sâu vào trong trí óc của mình nha. Cho nên Cali Sài Gòn hay làm thơ Lục Bát là như vậy. Thơ Lục Bát của mình thì nó có một chút xíu cải tiến hơn, nhưng mà cũng nhờ những thi sĩ của ngày xưa là những người là những cái viên gạch đầu tiên để cho mình cất bước để làm thơ. Bài thơ này thì nói lên một người con trai có người yêu nhưng chắc có là, nhưng người này lớn tuổi hơn mình, cho nên cái người con trai trong đây mới viết một bài thơ như thế này. Nếu mà các bạn có thể comment và bình luận cho mình biết, tại vì mình nói ra thì nó sẽ lột trần hết đi những gì mà ý nghĩa của người đó, cho nên cho phép mình giấu lại và mình không muốn nhắc tên của cái người bạn của mình, tại vì họ chỉ đưa ra cho mình một cái câu chuyện rồi mình thấy nó hay, và mới đầu thì mình chỉ đặt được vài ba câu thôi, chưa tới 4 câu nữa, rồi sau đó về nhà cái tự nhiên mình thấy cái câu chuyện này hay và mình viết thành một bài thơ. Cho nên mình thường làm thơ là based on true story, có nghĩa là thường mình dựa vào những câu chuyện thật để là những bài thơ của mình. Vâng, xin tất cả quý vị cùng chia sẻ bài thơ có tựa đề là Ngần Thương Rồi Cũng Chỉ Là. Mình là chị, mình là em, mong manh lá cỏ, trăng đêm mộng tình. Là ngọn nến tỏa lung linh, còn thiêu thân đốt trái tim bụi trần. Hai ta nào có phổi vàng, yêu nhau từ thuở tần ngần bên nhau. Ừ thì chôn kín nỗi sầu, để môi hôn ngọt niềm đau mấy lần. Khóa nhau trong những lỗi lầm, mà nghe hạnh phúc trong tầm tay xa. Ngần thương rồi cũng chỉ là trăm năm một bóng, trắng ngà đổi vai. Đổ trên tai mái tóc dài, lòng nghe môi ấm hương lại thoảng bay. Gió nửa đêm gọi ưu hoài, trăm năm ai biết tình sai bao giờ. Trăng tàn rụng chiếc lá mơ, nửa mùa môi chính bồi hồi mặt em. Ngày mai xin chớ vội quên, dẫu hai ta chẳng cùng trên con đường. Nửa đêm chưa ngủ buồn khóc, thời gian động lại bên sông bao giờ. Nếu như một phút tình cờ, dẫu trong ánh mắt buồn vu vơ buồn, bâng khuâng một chút chạnh lòng. Vâng, đó là bài thơ Ngần Thương Rồi Cũng Chỉ Là. Mong rằng chúc phúc những người yêu nhau thật lòng sẽ đến bên nhau. Thật sự mà nói là nếu mà hai người yêu nhau rồi mà không đến được bên nhau thì để lại cho nhau những một trời bơ vơ và những nỗi buồn ẩn khuất. Mong rằng tất cả những người yêu nhau thật lòng sẽ được đến bên nhau. Vâng, cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã cùng với lại Cali Sài Gòn chia sẻ những bài thơ theo năm tháng tha hương. Nếu thấy có hữu ích và được mua vui trong một giây phút nào đó, mong quý vị hãy nhấn nút like và đăng ký kênh cho Cali Sài Gòn, cũng như một cái kênh để dự bị nữa, đó là kênh Thương Nhớ Sài Gòn. Thương Nhớ Sài Gòn nghe các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.